Hello, chào bạn. Chào bạn, thì trên đầu mình thì hôm nay em sẽ làm video độ chiếc xe đầu kéo của Mỹ. Chiếc gì đó mình không biết, nó chả có tên có tuổi vậy. Thì đây là chiếc cơ bản, thì đây là cái xe cơ bản của mình. Giờ mình sẽ vô độ nha. Ok, độ. Xem thằng cản độ gì, độ cái gì nó nào cái bầu về. Độ này đi, đỡ công suất để cho nó tới bến luôn ha. Để mình có này là tên dạ đi, cái này chơi đấy, cái này sao ta, còn nha. Ok, mình xem khỏi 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 đây, khỏi có tốn tiền nữa, không có gì đó, cái chơi này nó chó thiệt. Đây là dàn đèn nha, dàn đèn này sáng thiệt luôn nha, dàn đèn này công nghệ hơn nữa gì trời, mình bấm nhanh luôn cho có dàn đèn cho công nghệ thôi, đèn này thấy gọn quá. Ok, mình đã mới đậu được, chơi luôn đi, ủa thẩm mỹ luôn rồi. Để xem chơi luôn cho nó đẹp, chắc như bóc luôn. Cái bánh này đẹp, cái bánh zin là đẹp ạ. Hàng mấy đô nước dữ rồi trời. Bánh này sao nhỏ lắm nữa. Chạy luôn đi, thấy đẹp quá, độ màu lắm, xúc cái màu nó cơ bản một chút. Rồi. Màu hơi đen ha, màu xám sắp thịt, đỏ quá đỏ luôn. Xe này không có gì gọi là nghĩ dạ chơi màu đen, xám đi sáng này đâu khác trắng như không, cho nó dữ thôi. Chạy đây, ok, đẹp rồi đó, có dữ. Để mình nổ máy lên nha, nổ máy đó, nghe ngầu đấy, nó sáng hết trơn các bạn, đèn này sáng hết rồi đấy, còn đủ đi. Đây là hộp số nha, hộp số con này thì tới 8 cấp rồi, đây mình đẩy tới 8 cấp luôn cho anh xem. Giờ mình phải thử là giúp cho xe nó nhanh hư hơn, cách là mình sẽ để số 8 như vậy cho mình đẩy số nha. Dòng tua cái là 10.000 luôn. Thôi mình tạm dừng video ở đây, để video để